Ơi, em đang tưới rau đấy à? Vâng, để anh tưới cho. Em rau mới rau rền mới gieo lên đẹp hết này. Cho anh tưới cho. Đây, bún rau rền mới gieo này mà đã lên mầm đẹp này. Chẳng mấy được ăn đâu vợ nhỉ? Hôm nay anh đi làm báo cáo xuống mấy thôn lấy thêm dữ liệu để đơn vị anh chuẩn bị làm tổng kết cuối năm em ạ. Hôm nay sáng đi làm xong anh xuống thôn anh Thái anh gọi điện về mẹ lên báo nhà mình mất trộm gà em. Không biết mẹ trông nom thế nào mà trộm vào lấy hết gà, bắt hết gà rồi. Vâng, đàn gà của vợ chồng mình chăn nuôi bao nhiêu ngày giờ đang đẹp thế trộm bắt hết rồi. Mà không biết mẹ trông nom như thế nào. Sáng anh đi xuống mấy thôn bản để lấy dữ liệu về để làm báo cáo. Anh Thái anh gọi điện về mẹ lên trên đấy cơ quan anh báo mất trộm. Anh biết. Anh về nhà rồi. Sáng anh Thái gọi điện anh lại về đấy anh xem xét thế nào mới lại lấy thêm thông tin để điều tra mà. Nó bắt hết đàn gà của vợ chồng mình, còn mấy con vịt với lại mấy con gà già nó không bắt. Rồi, vợ của mất rồi, thôi em đừng suy nghĩ nhé. Kiểu nó mất rồi, mình cũng coi như là kiểu như thay người. Thì vợ sang nuôi khác, còn anh cũng làm báo cáo lên chỗ anh Thái rồi, đang tìm hướng để điều tra. Em yên tâm. Sáng anh về mẹ anh bảo là mẹ không cần vợ chồng mình, không cần anh nữa, mẹ tự làm, mẹ tự lên báo cơ quan công an ấy rồi, mẹ chả cần mình giúp. Anh nghĩ mẹ thế dù gì có con là công an đấy cũng phải điện bảo con, lúc nào mẹ cũng bảo có cái tuyển nó lo cho rồi. Mà anh không biết kéo về vụ bắt cóc bắt hết gà vợ chồng mình đấy lại dính dáng ở cái tuyển, nhìn nó bắt độc đàn gà của vợ chồng mình. Rồi, tưới nốt chỗ này vợ chồng vào chuẩn bị nấu cơm ấy. Nấu cơm, ăn cơm. Và làm việc cả ngày vất vả rồi. Rau cái mới gieo tháng hả con? Thôi em nghỉ tay đi, để anh tưới nốt chỗ này thôi. Vậy, thế vào hái rau để luộc nấu canh nhé. Tưới nốt cái này. Rau đang lên này, Tết là vừa tầm ăn đấy bạn nhỉ. Vâng, em hái rau nhé, anh vào anh thay quần áo anh đặt nồi cơm nhé.
luộc rau đấy. Đấy, đặt nồi nhé. Vậy và vẫn tiếc đạm gà rồi. Anh cũng tiếc lắm nhưng mà bây giờ mất thì mất rồi, anh vợ đừng có suy nghĩ ảnh hưởng đến sức khỏe. Sáng anh cũng về đấy, anh cũng lên vào chuồng gà để xem trộm cắp nó để lại dấu vết gì không. Anh cũng nhìn thấy cũng tiếc lắm, công sức của vợ chồng mình bao nhiêu đổ vào đấy mà lại mất hết. Thì vợ thôi, vợ chồng mình coi như đấy là của đi thay người bạn nhé. Thôi vợ ơi, nếu mà vợ thích nuôi gà nữa thì hôm nào vợ chồng mình sửa sang cái chuồng ở chỗ đằng góc đầu nhà kia nữa, mà anh lại bắt gà về cho vợ nuôi nhé. Đấy, khu đấy là mình bắt mấy chục con về đấy nuôi, chắc phải qua Tết lại được bán, lại được thịt. Vào nhà vừa chăm nuôi gà để lấy niềm vui nhỉ. Giờ chất bếp nhé. Vậy để anh đặt nồi cơm. Vậy đợt này anh cũng nhờ mấy anh em trên cơ quan cũng điều tra và theo dõi em về với Tuyền, biết là làm việc tài chính rồi mẹ liên quan dính dáng gì đến việc tài chính của nó không, rồi nhà cửa đất cát rồi mất hết. Alo. Hỏi. À, hồ. À,
thế rồi. Nhưng mà ý là chồng nên mình không nhìn ý lên nha. Chẳng là hàng tháng nào lại nửa tháng lắm lần thế này đã đang hút tóc ở mất của mất Tết năm gà nào lại đóng lãi này mới có mấy chục triệu cái này hết rồi đóng cái này hết rồi. Ý là số tiền đem nào này này đâu này này ê lần này chủ nhiệm này hàng lúc nào nó cũng bảo nó đi gặp khách hàng nó hứa từ nọ này là hết lần nào không nghe đi làm khách hàng ở đâu mà đối tác như nào ý phải mới xem thế nào là nó mấy hôm này vẫn không đi chủ nhiệm đến tiền xem mấy hôm nay nó là mấy hôm rồi mà không thấy được tiền lãi mấy hôm là cái này mấy trăm triệu mà còn đâu đấy. Ồ sao lại không điện này đi đâu mà không liên lạc được vẫn không liên lạc được. Này vẫn không liên lạc được rồi, cái này thảm rồi. Này không lúc nào nó đi làm nó chát cái này nó mình tiền nó có lãi chết mấy trăm triệu ấy. Đóng lãi cái này mấy trăm triệu là còn nó làm sao được. Em vẫn không liên lạc được cái này. Cái này sao mình phải đi xuống nhà thôi. Này không. Anh không liên lạc được. Cái này phải đi xuống nhà xem thế nào không. Tiền tiền nào. Nó xem mình biết rõ. Nó hứa đi hứa lại mấy ngày nay nhưng mà ôi chả thấy mặt thấy mũi đâu nữa. Nó nào để xuống cho nó xem mình chứ không được. Ba mặt một ngày nay mấy ngày nay rồi là không thấy gì đâu thấy gì. Cái này phải đi xuống nhà nó đảo nó rút ra tiền ra này mấy trăm triệu này nó còn vừa đóng lãi lại vừa thuê oxy lại là Tết nhất đến nơi rồi mà này còn có mấy chục triệu để tiêu Tết đi nào lại không rút lại phải đảo nó đưa lên rút lên đảo nó đưa lên tận nơi. Sao lại phát cổng ở đây? Lên ơi! Lên! Lại đi đâu rồi? Lại phát cổng ở đây? À đây có khóa thì mở chân nào có ai nào không biết là lại đi đâu hết rồi biết. Không có ai nhà đóng kín cửa hết chứ vào thì Lan ơi! Lan! Ôi ơi! Gọi là đâu cái này nó lại đi đâu hết anh? Dạ đi đâu cái này? Gọi là ông này mở sang qua nhà rồi lại đi đâu hết anh? Mất chưa? Mở bằng giỏi. Lan ơi!
ngửi thấy mùi đến nhanh ghê cái mụ già này. Đã bảo là sáng mai người ta đến, người ta đưa tiền đánh hơi mẹ, đánh hơi cái tiền mẹ đến ngay được không ngủ. Đi lại tìm làm rồi. Giờ cứ lượn đi, cứ lượn lờ các người cứ ngồi đấy mà chờ, cứ đứng đấy mà chờ nhé. Mơ mình thấy con mụ già hay là cứ ngồi lì như này mụ già không hay già cứ ngồi đấy mà chờ, hay là sáng nay hôm qua mình bảo thằng Hổ nó xuống gọi xuống nhà bà này để thu tiền lãi, hay nó xuống sớm sáng này chắc đã không đủ tiền lãi nên là có khả năng ngủ cái ghế này. Gọi thằng Hổ xem nào, xem có phải thằng này đã bảo của chị để chờ chị bay rồi nó xuống nhà bà già chứ đã xuống rồi. Alo Hổ à, mày điện cho cho bà sự đòi tiền lãi à? Thảo nào bà ấy thế nào chắc không đủ tiền lãi thế nào lại vác mặt sang nhà ra, nó đang ngồi lù lù như chó xem tắt ao, ngồi lù lù như kia kìa. Trời, không được thôi, chị mày đóng cửa chặt rồi, vừa lại lùng lay các kiểu, có cửa gọi tỏi lên. Chị mày trong nhà rồi, chị mai chị bay thì hôm sau thì cho Quân xuống nhé. Cự bà cho bà ấy ngồi chờ lâu, biết ngay con mụ già. Thế nhá, Hổ nhá. Bye. Thế thôi, bà già bà cứ ngồi đấy chờ ấy nhá. Đây nhìn thấy mày, nhìn thấy bà còn mướt mới nhìn thấy tôi. Trong này tôi cũng nhảy múa các kiểu, lâu mới nhìn thấy tôi nhé. Mụ già tham tiền nhá, mụ già đáng đời nhá. Còn lâu mai là sẽ không nhìn thấy tao ở Việt Nam nữa rồi, thấy chưa? Đấy, nhìn đi, còn lâu mới nhìn thấy ta. Cái này đợi mãi không thấy con người nhà này, không biết đi đâu mà rút tiền lãi, chờ rút tiền lãi này biết này, lấy đâu mà đóng lãi này. Cái này mấy cô giúp việc mọi hôm ở đây để về hôm nay không có ai mà cũng không thấy về, không thấy đi về. Thì là không có nhà này, phải điện cho nó ấy xem thế nào. Ôi, sao lại không điện được cái này, không liên lạc nữa này. Cái này thì ai nói cái này chết rồi. Này mà cứ trông chờ này chết này, lấy đâu mà là lãi rồi. Chờ lâu thế này, nó bảo nó về này kiểu này chắc là đi lên nói về thôi. Thế này cố chờ đến mai vậy. Cái này cố đến mai lúc luộc này để còn đóng lại. Chờ lại cái này chết lắm lại ruột cả lần. Tôi ta đi về. Ai da, con mụ già đang về đấy. Ơi trời ơi, cho bộ rơi cái điện thoại. Nó bảo rồi. Ác giả thì ác báo. Bye bye nhá. Bye bye nhá. No never nhá. See you again. No see you again nhá. Còn lâu. Mụ già hãng. Đời đúng là cục tiền lại về tay Tuyền rồi. Mụ già là người ngửi thấy mùi, chắc bà già ngửi thấy mùi khét rồi. Đợt này mới cảm nhận được. Thôi lát mình phải chuẩn bị lên phòng rồi chuẩn bị đồ đạc rồi mai tẩu thoát thôi. Đợt này thêm mất nhà mất tiền, gánh một đống nợ, xong lại mất con trai con dâu. Xem bà sống kiểu gì. Vậy nhá, bye bye mụ già nhá.
đang ngậm quần áo thì mụ già lại bảo sáng làm phiền. Giờ tao cực gọn hết vào. Tối đêm đến thằng bọn đệ tử kia nó xuống là đi luôn, là không phải chờ đợi gì nữa cả, là xong luôn ấy. Đợt này nó mà tìm ta đằng rời nha. Năng sự bà rà sự Ôi giời ơi, tôi cũng không muốn sống ác đâu. Nếu như mà bà lại ác quá thì nói cho bà biết nha. Đi để rồi đợi sau mà kết thúc rồi. Đấy, giờ gọi cho thằng Hổ để dặn xem nào. 5 giờ bay thì bảo nó 3 giờ đón. Hello, Hổ à? Lại đang chuẩn bị nhậu nhẹt á? Này, bảo cái thằng Long trộn đấy sáng mai, đêm nay nhá, 3 giờ sáng nay là đến cổng nhà chị nhá, để đón chị đấy. 5 giờ chị bay rồi. Bảo nó rượu chè ít thôi đấy nhá, đừng gãy mú miếc gì đấy, xong lại muộn giờ của chị đấy. Thế nhậu đi. Ok, bye. Lại say sưa quên giờ của mình chết đấy. Thế là chút nữa lại gọi đồ ăn đến, ship hàng đến đây, đi làm gì? Em à, cho chị xuất bún chả đến địa chỉ khu resort Xuân Phú này nhá. 30 phút nữa thì ok. Thế là ok. Có cám hạ một gọi ra cho em tôi. Đấy ở đó trên đường. Này, trời tối không thấy đèn, nó là như nhau. Này cái chân trời con chim chết. Nhà này tối trời nó mai thêm mà. Có là tầm tiền này giống nãy không để ra nữa. Chặng ngày nó không cho, thì rất quý nghe. Không ai là cái gì nào quá lại chân là ai rồi cái này cái chân chào cái này chết nó mà tối ra này tối ra này trả tiền lãi trả tiền không gọi trả tiền lãi trả tiền cho với 5-60 triệu cái này thì mai nó mới lãi hết thì nói lên thế yêu thì hơi lý tối nay nhưng nó mà mấy nào mà muốn mua mấy trăm một lượng không có tiền cứ chăm chào một tiền này chết từ giờ đến tối rồi không về gì mai nét để muốn lấy lãi rồi rút lãi mà nếu mà lãi mà lại không được nữa thì thôi anh lúc ăn được gốc về để lấy tổ ấy. Nên đầu tư làm ăn như kiểu này chết cứ phát làm nay lại mai lại này kia mai lại tháng cuốn cái này oai rồi cái này lừa rồi oai rồi là từ hôm ấy lần này đây đến giờ mà từ hôm ấy nó đã bảo thế nó bảo đầu tư rồi đi hồng nó bảo này bây giờ lắm phụ lạnh lừa dạo mình lại tất cả cái lần không cái gì hay là từ này nó đi trước ra nó đi nước ngoài nó ở nhà nó ngoan ngoãn lắm
dâu phải cứ đi nó nghe nó ngọt ngạt, cái này giờ năm nay là nó lại ngừa mình không biết. Cái này không được rồi. Nhất quyết là rút cái gốc này để lấy tổ thì bây giờ cái thế này không tin được hả? Mà không biết cái nào này nhất thì nó cũng nghe lắm mà kỷ niệm mình ở cái đây lọc chai này, đây là lọc chai này lại cả lồng chai, khuyên chai nữa rồi không biết thế nào rồi hay là thôi muốn gì thì sáng mai ra rồi rút gốc này trắng là trắng, đen là đen, rõ ràng. Rõ ràng phải nét ra rồi nhỉ. Muốn làm nữa ta còn làm phải cô cổ này tiền tiền năm rồi đi nấu cơm này không tối này nóng là được cả nhà. Gần 3 giờ rồi, phải gọi điện cho thằng Hổ, thằng đệ của Hổ ấy xem nào. Đến nơi chưa? Alo, em à? Đến nơi chưa? Gọi đến cổng rồi á? Thế để bây giờ chị xuống nhé. Cho chị đến chờ cổng ấy. Thôi chị xuống đây. Ok. Đi. Nào. Ngôi nhà này cũng đẹp đấy. Bye bye nha. Nào. Này may bà già đến tìm thì thôi rồi. Nhà cửa lạnh lẽo vắng vẻ, lỡ mới tìm ra. Đấy, thằng em đến rồi đấy. Bật điện đã rồi. Người nhà cũng được 15 ngày cũng thấy dễ thương. Thằng em đến rồi. Chị đây rồi mày. Chị đóng cái cổng đấy. Đây, cho con đi vào. Đến hơi muộn mà anh em vẫn còn đang uống rượu. Giờ đây. Em có say đấy. Không, chị ở đây chiều em không ăn uống rượu đâu. Con đi lấy xe. Dạo này gần Tết nhất thì rồi công an nó hay bắt lắm. Lấy xe ở trời. Cái đội dạ, đội vẫn đang nhậu nhà nào? Vẫn đang nhậu. Đi. Cái xe này là khổ lại thằng Thiên thằng em. Đi. Được, đi. Mua nhậu xuyên đêm đi. Ok. Chưa? Này. Mày đeo kính tối này đeo kính như thế mày bỏ mẹ này rồi. Mày nhìn thấy nhưng mà nó sợ đi nó chói. Trời ơi, chói cái gì? Bỏ kính nhá. Bỏ kính ra đi nó an toàn. Đốt cho nó rực rỡ. Lái xe nó an toàn. Có thật nó không uống rượu đấy? Không, này không uống, bảo anh Hồ anh dặn thế. Dạo này công an nó làm đầy đường. Công an làm lắm. Mình cứ phải cẩn thận. Đúng rồi. Mà đến nào đấy tóc tai mình sẽ để dài ngoẵng này. Hôm trước rồi đã đi bắt gà rồi nhìn nó ghét người rồi. Để cái tóc cho nó quách slack gì. Quách cái gì thì dòng rượu chè vào ve biết nhìn nó bẩn một sư á. Thế còn mấy con bồ lại thích tóc dài chứ? Mấy con bồ thích tóc dài cọ. Cọ cái gì nhìn cọ kinh lắm, cái mấy cái con đấy chắc là bệnh hoạn. Vậy gì nhưng mấy con đấy là cái nó khoái. Nhưng mà là cái nó cũng hay mua dầu gội rồi dầu xả em đâu đấy. Mày cắt mẹ bớt đi nhìn nó còn ra dáng một tí đàn ông nhìn nó tưởng mày. Đó rồi mai em về em bảo với con bồ em cho đi spa cái lại ngon. Cái gì à? Cắt đi nhìn mai nó... cho làm xoăn. Giờ thì em mình ra sân bay luôn nhỉ? Giờ ra luôn đi. Nhưng mà con giả chìa khóa nha chú chứ hả?
Lên trên kia giả chìa khóa nhé. Thế cũng được, đúng rồi đấy. Chủ ông ấy Mà mày đi qua nhà đấy không là để chị đưa chìa khóa cho cái ông phải này. gửi ở quán của chủ. Thế này, chị bảo này. Thế là hôm nào mà mai là con mụ sự là có khả năng đến lịch đóng Mai ông lãi rồi. Ông lãi rồi à? Chiều anh Hổ bảo rồi mai đến lấy lại. Thế thì mai chúng có để còn để mình làm việc. Đúng rồi. Thế thì lại, nếu mà không có đủ tiền chị đi rồi mà. Ok. Mày, thế này có mà lấy hết đất ý, chị mày ôm đống tiền đi là được rồi. Được. Hổ mai gì lô đất. bên em phải đến, tại vì anh Hổ bàn giao ban mai tầm khoảng 3 anh em đến. Mà lô đất đấy. Lô đất đấy bán cũng được hơn 2 tỷ đấy nhỉ. Rộng rãi thế mà. Đấy là hôm em xem rồi. Nó vào tầm độ khoảng 720 mét vuông ấy. Thế cửa, thế con mụ này, thế đợt này đúng cái phải. Giờ là kiếm tiền được. Con này đợt này mất, bà này dạo này mất trắng. Thằng con dai. Lúc chị cho vài chục, giờ thì chắc thì đóng lãi phần này được tháng rồi hết. Hết rớt thì... Mẹ cái thằng con trai ấy em ạ, cái thằng con, nếu mà thằng Thảo nó về bên chị thì chắc là chị cũng cứu đấy. Thế nhưng mà cái thằng đấy nó làm sao, nó giống như là bị bỏ bùa, thế nên là thôi mới lại có khả năng nó ngửi thì cái mùi chị làm ăn phạm pháp hay sao ấy. Thế nên là nó dọa, nó báo công an. Thế nên là chị phải chuẩn. Thì đấy. Lên đường trước thì nó an toàn. Thế nên là chị đặt vé ngay. Mà chị xinh đẹp làm sao cứ bán thằng nhà quê làm gì. Nhưng mà nói thật là dù sao thì kiểu như là có tình cảm ấy. Chị thì thiếu gì tiền đâu, cần cái tình cảm, thế nhưng mà lại tiền thiếu không nhà được bên Mỹ. thế nên là thôi. Nếu mà sang Tây sướng nhỉ. Lúc nào book cho bọn em chuyến sang bên Mỹ nhá. Hôm nào để ta bảo ông Hổ sắp sang xếp đây chơi cái. Chưa biết Mỹ đây này. Sang bên đấy sướng lắm cuộc sống. Thế nhưng mà đây là chú đây. Chú đây thế đây. Nhưng mà để đưa để chị đưa từ khóa. Khu vực trên này giàu thế. Ông chủ khác. Cái ông đấy mấy cái resort mà có khả năng lần sau mà về có cái vụ nào đấy nữa thì chị bảo mày. Chị cầm vào đưa chìa khóa cho ông. Xong rồi tí là mày cứ chờ chị thẳng đây nhé. Mày chờ chị đây nhé. Thì chị đưa chìa khóa cho cái ông đấy đấy. Xong rồi em ơi. Đây nhà cái ông chủ ở đây em ơi. Vâng. Quán cà phê với lại mấy cái ấy nữa, mấy cái resort đó ông ấy cho thuê nữa. Đẹp nhé. Đây này, đây đều nhờ nhân viên làm. Rồi mấy cái nhà nghỉ ở kia nữa mà. Thằng ông già ấy cũng lắm tiền. Nọ làm 30 con gà về ăn với anh em chơi đến sáng. Phải phà nhỉ, mà ông gà đấy ngon. Gà quê đấy, cái con dâu câm nó chăm ghê thật đấy. Thế mà nó cân lên cũng được mấy chục cân. Đấy, 3 mấy con mà, 32 à? 32 con mà mỗi anh em lúc đấy là có cả khách nữa, vào 36 người mà ăn xong rồi đi chơi cả đêm luôn. Đấy. Đi 3 sáng. Cái mụ ấy hôm sau lại còn đi báo công an ấy, báo luôn thằng con dai chứ. Chị nghe thấy thế thôi, nhưng mà thôi. Chị đợt này về Việt Nam làm mớ gì nữa nhỉ? Cũng tạm cũng cũng gần 4 tỷ này. Này ngon đấy. Con mụ sự là mạnh nhất. Sự làm hơn tỷ nhỉ? Sự là hơn tỷ. Nhả ra chắc được mấy chục triệu mấy. Chị cũng thả ra một ít cho bà đấy, mất độ khoảng phải đến mấy chục củ đấy. Nhưng mà thôi, mới lại cái lô đất đấy nữa mày nhỉ. Cái lô đất đấy nữa, thế bà này đợt này thua chết đậm mày ạ. Ăn nặng nó. Với lại một số khách ngoài nữa. Thế thôi mày cứ đưa chị đi đến sân bay an toàn đi. Chắc nữa chị mới bo cho một ít. Trời, em anh Hổ anh dặn rồi đưa chị an toàn chứ không được tiền nong cứ không được lấy. Mà hổ kệ nó. Không được, em không lấy đâu. Chị bo cho ít, chắc nữa về mà ăn phở mà đi chơi gái. Cứ sang đấy rực rỡ là bo bọn em chuyến sang đấy chơi, sang Mỹ chơi tuần.
Được. Sang đấy đi chơi bar bên Mỹ xem nào. Tưởng cái gì ở bên đấy sướng hơn nhiều. Việt Nam vẫn còn cổ hủ lắm. Ở bên đấy thì nó thoải mái về vấn đề đấy lắm. Yên tâm đi nhá. Nếu mà sang bên đấy mà ok làm ăn được là chị gọi có gì chị alo Hồng Hổ rồi cho đàn em xuống bên đấy chơi với chị. Bà sự này bà nhỉ. Bà ngủ tham. Cái hôm mà anh Hổ đưa ký giấy tờ hợp đồng cha đọc đấy. Ơi giời. Dính đoàn kìa. Bảo đọc không đọc mà không đọc thấy tiền nhiều thế là Hổ bảo bà không đọc. Thế đóng lại nửa tháng phải đóng không? Nửa tháng phải đóng rồi, thế mụ đấy không biết. Đến ngày đấy. Thế thì mụ đấy chắc là không đọc. Hay lại chắc gì đã biết chữ. Khả năng không biết chữ. Thế cho ngoại. Nhưng mà đúng là nghiệp quật thật đấy. Ai bắt đầu đối xử với con dâu như thế. Em ở xung quanh đấy thấy nghe đấy mà bà đấy ghê lắm. Ghê hả? Độc ác. Con dâu nó rất là tốt thế nhưng mà đối xử là gì. Thế đợt này là mất hết là cho bỏ. Chết à. Này tăng tốc đi nhanh nhanh này. Đi nhanh nhá. Em thích chạy tốc độ. Sao mình lên lên cứ sớm sớm một tí, sớm thì nó thoải mái. Chị mày còn đúng đói ăn tạm bắt bún luôn. Chút nữa lại đêm qua ăn mỗi bát bún chả. Bún chả. Chị mày gọi ship đến nào. Nên là tầm này cũng đã thấy meo meo cái bụng. Và sự chiều có gọi cho chị không? Lại nói đến sang tận nhà ngồi lì đây, chờ chị đây. Chị ở trong nhà chị nhảy múa, mụ ấy có biết gì đâu. Cửa cứ mở, người ta đóng khóa bà rồi nó cứ mở thế này. Con mụ ấy ngu thật. Kiểu như chắc là Hổ nó gọi điện, nó thông báo đến lịch đóng tiền lãi rồi, chắc là cuống hiểu. Thế là sang chị mày nhìn thấy ngay từ đầu. Sang lấy tiền lãi à? Sang lấy tiền lãi nhưng mà chị mày nhìn thấy từ cổng rồi, thế nên là chị mày ấy thôi. Chị mày đóng cổng, đóng khóa luôn. Thế là ngồi chờ, ngồi ra như con đỉa. Chị mày ở ngoài, ở trong nhảy múa đây, không nhìn thấy đâu. Chờ có lâu không? Chờ lâu, tầm 2 tiếng đồng hồ. Xong là hôm ấy thì bà ấy về. Thôi chị nghỉ đi, em đến sân bay em gọi, nghỉ tí cho đỡ mệt. Thế thì chị nghỉ tí nhá, mày lái xe an toàn nhá. Sang bên kia thì điện cho em nhá. Ok, thế lái đấy. Sang boy với em vé sang Mỹ nhá. Được. Để em đi đóng đường tắt cho nhanh. Thế được rồi nhá. Thế chị nghỉ nhắm mắt tí tẹo nhá. Lái xe an toàn nhá. Quay nhà chưa về. Quay. Làm đường muộn thế. Quên những con chìa khóa đi. Thôi mình sang chỗ chị Hồng anh Thảo này. Lâu lắm rồi không sang. Anh đi chưa? Đấy nhắc anh Thảo mới nhớ. Tuyền bây giờ mình nhớ lại được 50% rồi. Thì Tuyền này ngày xưa là chuyên lừa đảo tài chính. Nhưng anh Thảo có nhắc bảo là nó đang ấy gì với mẹ anh Thảo, hay không cẩn thận thì bị lừa chết. Thôi người sang bảo anh Thảo thì ong đấy.
Vợ ơi, và thế do anh đi làm hay lên cơ quan họp về làm ít báo cáo. Anh đi làm luôn đây nhá. Phải không nha. Tuấn à? Vâng. Anh đâu ấy? Anh đang lên cơ quan. Cơ quan à? Em ở nhà sang à? Em vừa ở nhà sáng. Chị ở nhà đang trồng rau. Em sang chơi có việc gì không? Vừa đây chơi có chút việc em muốn bảo anh cái này, anh vào trong nhà được một lúc. Rồi thế để anh quay xe lại. Em vào đi, anh quay. Còn sang chơi để có việc thì gặp ngay là ra hội lên cơ quan. Chị đang tưới rau hả chị? Chị làm rau từ sáng ấy em, chị chịu khó. Chịu trồng nhiều loại rau ấy nhỉ? Anh dậy đã thấy chị ra trồng rau rồi. Vâng. Em ở nhà sang đi bộ sang? Vâng, em đi bộ sang. Bữa em về nhưng mà gọi em đi làm không về, chưa về nên là không có chìa khóa nên là em sang thăm anh chị vậy. Chị nhà với nhà đấy trồng rau, chị đang trồng mấy rau để chị ăn Tết không? Vâng, trồng nhiều lắm. Đi vào trong nhà nước. Thôi ngồi bên này được anh, không phải vào nhà. Trời đang mát, ngồi ngoài này cho thoáng. Vâng. Anh chị là có khỏe chứ? Anh chị cũng khỏe. Vâng. Anh đi làm suốt, chị ở nhà là cái trồng rau. Anh đang muốn là bắt thêm ít gà đấy cho chị nuôi. Vâng. Thế anh định bắt gà lấy nuôi à? Anh bắt ít gà về đây, anh quay khu đầu nhà này lại, anh thả ít gà đấy chị nuôi cho vui cửa vui nhà. Bắt gà ở nhà bên về gì anh? Không, anh định mua. À đấy, chú nói anh mới nhớ ra. À, cái gì anh? Gà nhà bên bị mất hết rồi. Em xin. Gà Sao mất nhà đấy? bên bị hôm qua anh đi làm thì bà lên trên cơ quan anh báo là bị mất trộm. Hết đấy. gà thì anh Thái, sếp của anh lại gọi anh về. Thế về kiểm tra gà là mất hết sạch rồi. Vâng. Bao nhiêu công lao của vợ chồng anh. Thế em bảo là nếu không bắt bên đấy xong này nuôi thì em thấy bà có làm gì đâu. Bà để đấy bà có chăm sóc gì đâu rồi chết hết. Thế lại bị bắt mất hết rồi anh? Bắt mất hết rồi. Thế tin là hung thủ chứ anh? Anh vẫn chưa, hôm qua anh xuống xem hiện trường để lấy dấu vết rồi. Để anh em đang điều tra. Vâng. Mà anh cũng nghi ngờ là gà này lại mất thì cũng hôm ấy anh về hôm trước anh cho ăn còn mà hôm đấy cái tuyển nó vẫn ở đấy, không biết này nó lại sai người nó bắt hết. Đấy, anh nhắc đến Tuyền em mới nhớ. Bây giờ em cũng nhớ được khoảng tầm 50% rồi anh ạ. Thì bữa nay em về nhà xong vợ em chưa về thì em sang đây thứ nhất là thăm anh chị, hỏi thăm xem anh chị này có khỏe không. Thứ hai là em nói kể cho anh câu chuyện là Tuyền ngày xưa như nào, em cũng nhớ ra Tuyền rồi. Thế thì em có thông tin gì em nói cho anh để anh báo cáo lên cấp trên, rồi bọn anh cũng đang theo dõi. Vâng. Tuyền này nó làm tài chính. Trước thì Tuyền thì em cũng quen biết Tuyền lúc đấy có tình cảm với em nhưng mà em không thích. Thế à? Lúc đấy thì em với Tuyền hay qua lại với nhau thì vẫn biết Tuyền là làm bên tài chính. Tuyền là chuyên đầu tư tài chính nhưng mà Tuyền dự án lừa đảo thôi. Thế à? Làm xuyên quốc gia. Thế em buồn em nghĩ được ra thì em sang em phải thông báo cho anh chị ngay để đề phòng cẩn thận, chứ bây giờ em thấy cứ tiếp cận với lại bà Sự đấy em sợ đấy anh chị lại bị lừa. Anh xem thế nào. Em nói ra anh mới nhớ vậy. Thế có phải hôm trước là em nghe được chuyện là
Cái Tuyền nó sang là dụ dỗ mẹ là cầm sổ đỏ mới bỏ tiền ra để đầu tư tài chính à? Hôm mà mẹ đuổi em, mắng em thế là không. thì nguy hiểm quá em. Thế này em nói này thì anh lo quá, sợ bà lại tin tưởng cái Tuyền rồi bỏ hết tiền với sổ đỏ nhà ra cắm thì chết anh. Không biết bà có tỉnh táo được không? Thì anh phải xem xét thế nào đi xong chứ Tuyền nguy hiểm lắm đấy, Tuyền là không đùa đâu anh. Thế này tí là anh lên cơ quan hay là anh phải về đấy để anh xem ngay. Tuyền này gian xảo lắm anh. Tuyền này không ở một chỗ nào cố định đâu. Ví dụ nếu mà muốn tiếp cận ai là Tuyền sẽ thuê nhà ở gần đấy ở, là để thuê nhà to hay thứ thôi, là để kiểu muốn chứng tỏ mình là người đang có điều kiện ấy, để dễ lừa người khác. Này thì đúng rồi, thì hôm trước lúc nó mới về, nó bảo là mới về ở nước ngoài mới về ấy. Nó thuê cái biệt thự ở bên làng bên kia, rồi nó bảo mẹ anh là bảo anh sang sửa ống nước, anh sang cái nhà lúc đấy vẫn đấy đang chưa ống nước nó còn hỏng. Thì bảo là nó xây làm gì mà nhanh thế, mới về mà đã có nhà biệt thự ở này, thì chắc nó thuê cái nhà đấy rồi. Hôm đó em ngăn cản mẹ không cho em vào nói chuyện mẹ đầu tư với cái Tuyền, nó dụ dỗ mẹ cắm sổ đỏ nhà mình. Chính vì lý do đó mà mẹ đuổi em đi. Thế cắm chứ anh? Anh cũng trước là anh bảo là mẹ anh là mẹ phải lưu ý, nếu cái không được cắm cái sổ đỏ hay là bỏ cái sổ đỏ này để đầu tư cái gì cả, thì đây đất đai của ông bà tổ tiên. Nhưng không biết mẹ anh có nghe không? Mẹ làm gì để làm, những cái đất đai này là của tổ tiên, mẹ không được động đến. Khả năng sổ anh nghĩ bà không biết có mang đi cầm cố không. Thế này em báo cho anh thông tin này kịp thời. Này anh tí anh phải về qua nhà mẹ để anh xem. Anh phải về đấy để xem ông bà có cầm sổ đỏ đi cầm cố gì không. Thế anh chưa kiểm tra? Hôm trước anh về thì bà vẫn nằm ốm, bà bảo là tao cầm cố cái gì cả, việc của tao kệ tao lo. Thế nên không, bây giờ anh chốc anh về anh phải kiểm tra luôn đi. Với em bảo là trên đường về ấy, thì anh biết nhà Tuyền rồi đúng không? Nhưng trước anh sang qua rồi. Đấy thì anh thử qua nhà Tuyền xem Tuyền có nhà không. Với lại biết đâu Tuyền lại dụ dỗ bà Sự vào đấy, hai người đang giao dịch ngầm ở đấy cái thì làm sao? Mình muộn một tí cái là mất hết nhà cửa đất đai ấy. Rồi ở đâu được? Anh vẫn đang theo dõi cái Tuyền và cả bà, nhưng mà anh vẫn quán triệt bà là không được động đến cái sổ đỏ, nhưng mà không biết bà có nghe anh không. Thế anh phải đi kiểm tra, về đi kiểm tra luôn đi. Thế đây, thế thì anh thấy em thôi anh cứ đi công việc đi, xong em thế em ở đây nhớ qua nhà Tuyền kiểm tra nữa luôn đấy. Thế để anh qua nhà anh xem thế nào. Vâng. Em vừa anh nhớ ra phải sang đây bảo anh chị luôn, không sợ không kịp. Anh cũng định đi sang đấy để thuê vệ sĩ để bảo vệ chị và theo dõi Tuyền và bà. Vâng. Mấy anh em bảo bây giờ người vẫn đang mai kia xuống được. Chắc cũng đi luôn. Vâng anh, thế thì chồng đi thì em nhớ sang em báo anh chị vội, thế xong bây giờ em phải về đấy. Về bây giờ Hoa chắc đi chợ rồi chắc lại không biết thấy em đâu lại đi tìm đấy anh chứ. Thế thôi, anh chị cũng có việc nên anh chị đi, em về ông Hoa lại lo. Vâng, thế anh chị đi. Vâng nhé. Anh đi nhá. Thế cảm ơn em nhé. Vâng, chắc có gì báo cho em biết thôi nhé. Thế em cứ nhớ ra thông tin gì để báo cho anh nhé. Vâng. Anh là kịp thời báo lên lãnh đạo. Vâng. Anh đi. Không, nếu mà tiện đường anh qua nhà đấy. Thôi anh với chị cứ đi, nhà em là khác nhau, làng bên này cơ. Thì xong đi đâu rồi Hoa lại đang đi tìm em, rồi anh chị bọn cái việc đấy cứ đi nhé. Chú về nhé. Vâng. Thế anh đi nhé. Anh xin phép đấy. Khi nào anh chị rảnh anh chị lại sang chơi. Vâng. Hoa đấy nhé. Vâng. Thế anh chị đi nhé. Về đây cẩn thận nhé. Vâng. Đi nhé.
là qua lên nó là đêm qua là rút lại ra là xả nước là nước là thấy đâu chầm rắn lên mà lại như thế nào nó đang sang rồi mấy hôm rồi mà cái này nó không đen sang lại phải mấy trăm tiền lãi rồi mà nó bảo nó mang sang mà không thấy đâu lại phải xuống bên lại thì sang là nó lấy thôi sang là nó rút thôi cái này phải sang nó ai gọi lên số này tên quen alo hả Hồ hả có phải Hồ không chưa mới mở mắt ra đã tiền 5 năm rồi hôm nay là hạn chót rồi đấy, bà phải lo tiền lên cho con đi. Rồi chậm trễ đến chiều là không hay hoặc là đến mai nhá. Không biết được bà quá hạn mấy ngày rồi, hôm nay phải có tiền cho con đấy. Không là con cho người xuống cái tài sản nhà bà đấy. Thế thì chiều mà chiều bà không có nhà đâu, thì chậm trễ đến ngày mai nuôi lại một tí được. Hôm ngày mai ngày kia thì bà quá hạn mấy ngày rồi. Hôm nay là ngày chót rồi. Con chỉ cho bà ngày hôm nay thôi. Thế để chiều xem thế nào bà chiều bà đi bán cũng không có nhà đâu. Chiều nay có tí việc. Có người lo tài chính cho bà thì bà lo luôn đi cho con đi. Thế là ok. Nhá. Này mới sáng mở mắt ra đã tiền đến năm này. Đến hẹn rồi, đến ngày rồi này. Không có tiền này. Trong nhà có mấy chục triệu giả này hết là cái thằng con kia thì từ qua là ăn không điện sử điện cho được. Không có nhận. Liên lạc lại không được cái này chết rồi cái này. Tiền đâu mà giả lãi cho có mấy chục triệu trong nhà thì giả này thì hết rồi. Cái này con này nó lại lừa mình lên nó trốn đâu bắt đầu là điện từ qua là liên lạc cũng mấy năm là không được. Cái này lại phải điện lại lần nữa xem thế nào. Hôm qua nó bảo hôm nay về rồi. Hôm qua sao cũng không được mà thế này lại phải cho sang lần nữa đi. Bây giờ đi không thì để điện lại thôi. Cái này sao vẫn không liên lạc được thế nào. Cái này phải cứ tận nhà này không hết ngày này nó đến này thằng hổ nó đến nó giết mình nó thu tài sản không những nó thu và nó còn giết cả mình này. Là phải đi xuống đi ra nhà đóng cửa thì đi xuống là nó cái chân cái nhà từ qua nhà không liên lạc được không qua nhà không liên lạc là không biết thế này.
Vợ ơi, mẹ đi đâu mà đóng cổng ấy nhỉ? Đi khóa cửa kìa. Chưa khóa cửa, khóa cửa. Đi đâu? Hay ở vườn? Ơi, mẹ khóa cửa à? Anh ngó ở ngoài vườn cũng không thấy mẹ đâu. Cái đây để đây, anh có chìa khóa đấy để anh mở xem. Không biết nè, trong đấy kiểm tra xem sổ đỏ mẹ có để nhà hay là cầm đi rồi. May quá, mẹ không có nhà, mình phải kiểm tra được. Để tất cả toàn bộ giấy tờ trước anh bảo mẹ vẫn để trong này. Kiểm tra nó quán không? Xem ở trong tận mẹ để ra này. Đây còn mỗi cái sổ hộ khẩu, còn mỗi sổ hộ khẩu đây. Không còn sổ đỏ đấy em. Này cái sổ này là mẹ lại cầm sang cầm cố này còn tiền rồi. Vậy thì em có để anh mở bên này, có để trong bên này. Đây, vợ vẫn còn tiền ở đây, vẫn được triệu. Mình xem trong này có quần áo của mẹ không có. Đây, trong túi của bà có. Mình mấy chục triệu này, chắc là tiền lãi hay là tiền mẹ ấy à? Không có cái sổ đâu. Rồi cất vào giá mẹ nhé. Đây. Anh sợ lần này nó là mang sổ đỏ đi cắm cố rồi. Cầm cố là kiểu này lại mất toi rồi. Hay là mình sang cái chuyện luôn. Có khi mẹ lại sang đấy, có khi ở bên đấy. Anh đóng cửa ra vợ chồng sang cái chuyện này. May gặp mẹ vẫn ở bên đấy, sổ đỏ vẫn chưa cắm rồi, cơ hội gọi lại được. Em ra đóng cổng. Đấy, em đóng cổng anh. Em đấy mà mình gặp được mẹ mà cầm sổ đỏ em đấy mà chưa kịp cắm thì may ra cơ hội để mình gặp đi ngay nhé. Lên ơi, thì chết rồi, con này nó đi lâu rồi, nó phá cổng, phá cửa đây, phá cửa lắm, chắc là cổng, phá cổng đây. Này nó trốn đi đâu rồi, thế này, ôi chua lắm. Này làm nhau mà nhau. Con này nó bảo sáng mai nó về, nó qua thì điện thì cũng được, sáng quay điện lại cũng không được. Này thì chết rồi, thế này thì anh nó đi Hà Nội về nó ngủ quên rồi nó khóa cổng vào này rồi cái này không có tiền thì mấy chục triệu trên nhà trả đi hết là không có tiền thằng hổ nó cho mẹ của nó xuống thì nó giết mình rồi nó đuổi nó hót mình ra đường thôi, nó cũng mất rồi, mất tài sản rồi. Lên ơi, lên này không được rồi, oai rồi, thế này nó lừa mình rồi. Quên trong nhà, đợi nó một lúc nữa xem nó có tin tức gì về, không có thấy không. Vậy là ngồi nghỉ đợi như vậy. Để tôi lại điện lại xem là có được không. Cứ ngủ trong nhà phá cổng này, không làm gì nữa. Đấy, tại vẫn không liên lạc được cái này thì tôi rồi. Nó không nào mình nắm mặt hết.
thấy đóng một từ sáng giờ hay là con này lại lừa mình thật rồi. Cái khả năng con mình nó lại ấy rồi, cái Hồng thằng Thảo cái Hồng nó cảnh giáo rồi. Nó bảo nhau nó trốn như này, ở này mình ra đường thật, mình không có đất ở, đó là hót ra đường đó là hết rồi. Cái này chết số tiền nó không có nhà này, cái nhà này giàu đến đây thằng Hổ nó đến đây không có tiền đóng lãi gì chết mình có mấy chục triệu trên nhà nó hết đi, không biết là sống này cái gì được. Con kia để nhẽ nó lừa mình, cái Long là nó không lừa mình, Long bảo là nó làm phúc cho mình. Điện thoại lần nữa trong con này. Cái này vẫn không liên lạc được, tôi đi về rồi trở lại nóng ruột ở này. Đầu tiền quá ôi lỗi này này ôi lấy phanh gà đây này, này ôi cái gì cho phanh gà đây. Đây không phải số gọi tiền rồi, này con này đang ở nhà nhà nói thế này sao lại cho phanh gà đây. Đây có phải số gọi tiền rồi, thế này cái này khả năng con này nó trốn rồi, nó nhà đấy, cái này sao nó lại cho phanh gà đây. Nó lừa mình thôi rồi mình. Chết ơi, thế này con này nó lừa mình. Đừng quá nhà thằng nào gọi không gọi nè, thế này đổ để cắn như nó rồi là nó trốn thì mới là thế này, khổ thân tôi rồi. Cái này mới chết tôi khó rồi dài ơi, cái này chết tôi rồi. Ôi dài đất ơi, khổ tôi rồi. Huyền ơi, Huyền, là đi này cho bác lấy tiền đi. Con này lừa bác hay sao? Khổ tôi rồi, có ai khổ như tôi không? Tôi già còn nay tuổi đầu tôi vẫn bị mắc lừa này, chết tôi rồi, tôi sống làm sao nổi. Khổ quá trời ơi. Thế này chết không, thế này tôi bị lừa mất ơi, trời đất ơi, có ai khổ như tôi không? Tôi xác minh lại xem có phải số kia, có phải số gọi tiền không. Thế này tôi bị lừa thôi, nhục quá cho trời ơi. Alo. Có phải tiền không đây? Bên nào ở đây? Thế mà tôi làm gì đấy? Thế tôi hỏi xem là thế tôi tưởng nhà tiền nó ở đây mà là sao nó đi đâu mà lại có giấy thuê nhà đấy hả? Bà đang gọi ở nhà nào vậy? Tôi là người xây nhà mà cho thuê resort đây mà. Thế thì tôi tưởng nhà tiền tôi gọi không đi lên. Tôi hỏi tiền nó đi đâu hả chủ nhà? Cái tiền này nó thanh lý hợp đồng từ hôm qua rồi. Nó bảo nó đi Mỹ đi nhất gì rồi. Tôi là người cho thuê nhà. Thế tôi chết tôi rồi, tôi bị lừa rồi. Nhà nói là tiền, thế này chết tôi rồi, nó lừa tôi, thì mày ở đâu mày về mình giả cho tiền đi. Chết tao rồi này, mình lừa tao này, chết ơi, tôi sống làm sao nữa. Cái này, mày lừa ở lại nhà này à? Cũng phải con danh xảo quẹt. Tiền đó là tiền, này bác xin con về con giả bác đi, sổ giả tiền lãi bác đi, giả tiền bác đi. Để bác cả đời bác phải có một cái sổ, bây giờ mình lừa ở như đàn già này, mày dám lừa à tao à? Con danh ma này, con xảo quẹt này, con ma quái này. Mày sống mình thế, mày lừa lọc thế, mẹ không thành người đâu. Lừa nó là tiền.
Tuân, Tuân ơi mày ở đâu mày về đấy, mày giả mát tủ đấy, mày lừa tao à. Mày tao nói với mày không giả tao, mày có sống mày không thành người đâu. Con ma quái này. Ôi, ai phủ với tôi không? Ôi, mày lừa cả bác rồi. Cái này tao nghe mày ơi, tao nghe mày lừa tao là con vẫn hết cả con là cái đi giờ này chết tao rồi, này chết tao rồi, này nó sống làm sao nữa, này phủ tao rồi, này vẫn sống mày không thành người đâu, mày lừa lọc cái loại này lừa lọc. Ôi ơi, cái này tôi chết ơi, không sống nổi cái này mất hết cả rồi, cái này tài sản mất hết rồi, con mất rồi, của mất cái này chết rồi, cái này khổ rồi, sống làm sao nổi, cái này chiều lại bọn lãi nó lại đến đây nó đòi lãi nữa, bọn nợ nó đến đây nó đòi nợ đấy, này cái gì cũng mất hết cả, con mất rồi, con tài sản mất rồi, tài sản cái này biết kêu ai được, bắt tiền ai được bây giờ. Rồi, đây nhà em Tuyền đây. Nó đóng phá cửa ấy. Phá cửa. Ôi, các bạn, cho thuê nhà. Dán cho thuê nhà. Đây. Nên nó có ở trong nhà hay là khóa cửa này hay là ở trong nhà. Anh thử gọi sang khóa nhà. Tuyền ơi! Tuyền ơi! Cô Tuyền ơi! Sáng cửa mẹ có sang đây đi đâu? Có chữ cho thuê nhà này hay nó bỏ trốn rồi. Để anh thử điện cho cái số điện thoại cho thuê nhà này xem này. Bấm này. Hỏi xem là sao lại số thuê nhà này. Alo, chào anh ạ. Anh ơi, anh cho em hỏi đây có phải số nhà của Tuyền không ạ? Tuyền nào? Đây tôi số của tôi chuyên viên tôi thuê nhà mà từ sáng giờ sao mấy ngày gọi cầu thuê nhà? Không, em là bạn của Tuyền, em đến tìm Tuyền ấy. Mà đến là thấy có chữ cho thuê nhà, có số đây thì em gọi cho anh để hỏi xem thông tin em Tuyền có nhà không ạ? Tuyền sáng từ cô bà gọi rồi, tôi bảo là Tuyền nó đi ấy rồi, đi nước ngoài rồi, qua nó trả hợp đồng, nó trả tiền tôi. Thế là Tuyền thuê cái nhà này của anh ạ? Tuyền thuê của tôi nó hợp đồng thuê tháng, vừa rồi nó được nửa tháng, nó bảo là cháu trả hợp đồng thì nó đi nước ngoài du lịch biết gì. Thế là Tuyền thuê nhà này mà anh là chủ nhà để cho Tuyền thuê ạ? Tôi là bên làm nhà đất cho thuê, nên là vừa rồi Tuyền nó thuê ở đấy, thì nó bảo là nó phải sang Mỹ sớm thì nó trả hợp đồng trước tôi rồi, là cô trả tiền rồi, nó đi rồi. Là cô Tuyền này đi đêm qua hả anh? Đi đêm qua đấy, hôm qua là nó trả tiền khóa tôi rồi. Vâng, em cảm ơn anh nhé. Rồi, ok. Rồi. Đây nhà này con Tuyền nó thuê. Anh vừa gọi đây là chủ nhà, nó thuê nhà. Thế mà anh bảo là nó trốn đi đêm qua rồi. Này không biết bà có dính tiền của với nó bao nhiêu, người sổ đỏ biết là không. Nó mà lừa chồng thì cũng mất trắng hết rồi vợ.
Thôi mình đi về tìm bà xem này, xem là có mất mát gì không, không phải chết. Này, tí nữa anh phải báo trên cơ quan luôn để có thông tin con này, cửa này là nó tẩu thoát rồi, nó đi sân bay đấy là nó tẩu thoát rồi.